Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một vùng đất trinh nữ. Tu viện bên rìa vũ trụ, nơi trú ngụ của các ma sơ xinh đẹp nhất vùng. Vào thế kỷ 14, tại một thành phố thịnh vượng ở vùng Florence, nước Ý, những cư dân của thành phố đang phải lâm vào tình cảnh khốn khổ bởi căn bệnh dịch mang tên cái chết đen hoành hành. Anh thanh niên này chuyên vẽ tranh trang trí cho các nhà thờ. Anh đến tìm đức cha để nhận tiền công, thì hỡi ôi ông ấy đã qua đời vì căn bệnh dịch hạch. Đang thất vọng vì không lấy được tiền của mình, thì anh ta nảy ra một ý định điên rồ rằng anh sẽ khoác lên mình bộ váy của cha xứ. Anh quyết trở thành cha. Đơn giản vì cha không thiếu thứ gì, dù là tiền bạc hay địa vị. Chàng trai trẻ Lorenzo, ngây thơ, với sở thích phiêu lưu đây đó, đang đứng trước khó khăn khi buộc phải đối đầu với Gubino, một tay quý tộc giàu có và cũng đồng thời là một tên giết người. Sự giàu có của Gubino là nhờ hắn ta có khả năng luồn lách trước pháp luật, và thật chẳng may cho Lorenzo khi anh trở thành mục tiêu cần phải trừ khử của Gubino. Mượn tạm con ngựa của thằng bạn, anh bỏ trốn sang miền đất hứa. Trên đường trốn chạy, anh gặp một cao nhân. Người đó đã chỉ điểm cho anh trốn đến tu viện bên rìa vũ trụ, nơi đang tìm kiếm một người làm vườn kín miệng, ưu tiên vừa câm vừa điếc, thông thạo trong việc đốt lò nướng khoai và đẩy xe bò là một lợi thế. Vừa lúc đó, vệ binh đuổi đến nơi. Anh nhanh chóng trèo lên một cái cây vừa kịp lúc lũ người phóng qua. Đen thay, vừa trốn được truy binh thì cành cây gãy. Thế là chàng trai rơi xuống đất và bất tỉnh. Vừa hay, hai cô gái trong bộ áo ma sơ xinh đẹp đi ngang qua. Vì cái lò hư hỏng lâu ngày, hai cô quyết đưa anh về tu viện, nơi chính xác đang tìm kiếm một người làm vườn. Khi hai nữ tu trẻ đang cọ vào anh một cách tinh nghịch thì chàng trai tỉnh lại. Vừa hay, bà trùm của các bà sơ cũng đã đến và ra lệnh cho hai sơ trẻ đưa chàng đi tắm rửa. Trong khi đó, Pampin, EA là cô con gái cưng duy nhất của một gia đình giàu có và được kính trọng. Tuy nhiên, cha của Pampin EA lại mắc nợ Gubino, và hắn ta không chỉ đe dọa xiết nợ ngôi nhà của gia đình Pampin EA, mà còn ép buộc cô phải chấp nhận lấy hắn, như là một sự trao đổi nếu không muốn nhìn thấy mái ấm gia đình mình bị sụp đổ. Dù cô nói rằng mình đã có hôn phu đến từ nước Nga ngáo, hắn vẫn yêu cầu cô phải thay cha trả nợ cho ông ta. Bán hết nhà cửa, ruộng nương, bồn cầu, hố xí không trả đủ nợ thì mang cái lò nướng hư hỏng lâu ngày ra mà trả. Trước sự truy bức của Gubino, cô gái bỏ trốn đến tu viện bên rìa vũ trụ. Khoác lên mình bộ áo trắng, vậy là cô hóa thân thành nàng ma sơ chính hiệu củ kiệu. Khi hôn phu của cô đến thì chỉ gặp được Gubino. Gubino tuyên bố sẽ kết hôn với gái trẻ, khiến anh này giận dữ bỏ đi. Nhưng rồi một người đàn ông đã tiết lộ hôn thê của anh đang trốn tại một tu viện gần đó. Trên đường đến tìm vị hôn thê mà anh chưa biết mặt, anh bị vệ binh của Gubino tấn công. Sau một hồi chật vật, anh trốn ra được một con suối và gặp một cô gái xinh đẹp đang tắm. Mặc dù rất thích nàng nhưng anh không thể phản bội vị hôn thê của mình. Vừa hay cô gái nhận vơ luôn mình chính là Pampin EA, vị hôn thê của anh. Bạn biết đó, cái gì nó hiếm thì nó sẽ quý. Tu viện bên rìa vũ trụ này là thế giới của nữ nhi. Lọt vào đây, anh trai trẻ cứ thế hiển nhiên được các cô say mê như điếu đổ. Nào thì hầu tắm, giờ đến hầu ăn. Ai cũng muốn được tí mưa móc từ chàng. Khi các nữ tu mang nước cho chàng tắm, Pampin EA cũng muốn tham gia. Nàng nói với các nữ tu rằng những điều họ làm là hoàn toàn sai trái. Nhưng họ không nhận ra tội lỗi của mình mà cho rằng cô đang ghen tị vì họ được làm điều đó. Chơi lớn, nàng xối luôn xô nước nóng lên đầu chàng trai rồi quay đi. Hình như nàng đã bắt đầu thích chàng. Tình cờ, Pampin EA nghe được và bị cuốn hút bởi tiếng hát ngọt ngào của chàng trai. Cô phát hiện ra anh không hề bị câm điếc như mọi người đã nghĩ. Cô che mặt và mang thức ăn đến phòng anh. Tại đó, cô dùng khăn bịt mắt chàng trai và bứt đầu hôn anh. Xong việc, cô quất ngựa truy phong, bỏ lại anh trai ngác ngơ vì không biết nữ tu nào đã chơi đùa với anh. Cuối cùng, cũng đến lúc Pampin EA phải rời đi. Không muốn các nữ tu ở đây hút mất bình rượu chuối hột mà cô đã ủ bấy lâu. Trước khi đi, nàng tiết lộ với bà trùm tu viện sự thật gã làm vườn lâu nay không hề bị câm điếc. Thế là, chàng trai lập tức gia nhập vào đội ngũ thất nghiệp. Khi chưa biết phải đi đâu về đâu, thì cô nàng xinh đẹp đi ngang qua mời anh đi cùng. Cô gái đẹp ra sức mời mọc chàng, nhưng Lorenzo bày tỏ anh đã phải lòng một cô gái, người đã bịt mắt hôn anh trong tu viện, vì thế anh không thể tiếp nhận tình cảm từ cô. Pampin EA muốn anh hôn cô nhưng anh từ chối. Vừa lúc đó thì Gubino đến. Để cứu anh, Pampin EA đã chấp nhận lấy hắn làm chồng. Cô tìm đến cha xứ, chính là người đàn ông đầu phim, và nhờ ông trì hoãn đám cưới giúp mình. Mặt khác, Gubino ngoài mặt thì đồng ý thả Lorenzo, nhưng sau lưng hắn đã sớm cho người mai phục để giết anh ở trong rừng, thoát chết trong gang tấc. Anh quay về tính sổ với hắn ta. Khi cha xứ đang tìm cách để trì hoãn lễ cưới theo đề nghị của Pampin EA,
Gopino đã kề dao vào cổ ép ông thực hiện nhanh nghi thức. Vừa hay, vị hôn phu của cô cũng quay lại tìm Gopino để trả thù. Thấy cô dâu trùm khăn trắng đang ở cạnh Gopino, tưởng là cô gái mà anh gặp bên suối, anh lao đến sống mái một phen với Gopino để cướp vợ về. Trận hỗn chiến đang diễn ra thì Lorenzo cũng đến góp vui. Oánh nhau tưng bừng khói lửa một hồi, thì tên đại gian ác rơi xuống hồ nước sâu mà chết. Cô dâu lúc này thú nhận với anh cô chính là Pampin EA, vị hôn thê của anh, và cô không muốn kết hôn với anh, vì cô đã yêu người khác. Nhưng lạ thay cô không phải là người mà anh biết. Lúc này, bạn của Pampin EA xuất hiện. Thì ra người anh yêu chính là cô gái này. Pampin EA tiến đến hôn Lorenzo, và anh nhận ra cô chính là người mà anh thầm thương trộm nhớ bấy lâu. Một kết phim đẹp phải không cả nhà? Cuối cùng mọi người đã tìm đúng những mảnh ghép khớp với mình. Trong cuộc đời này, xếp hình lung tung đâu thể hạnh phúc. Xếp là phải khớp nó mới phê. Tóm tắt đến đây thôi, chào tạm biệt các bạn. Nếu thương Hà thì đừng quên like và đăng ký cho Hà bạn nhé. Cảm ơn các bạn.